Bây giờ có lẽ là mình phải đi thiết kế cái nhà tắm, nhà vệ sinh.
là đã xong phần khung, còn bây giờ cũng muộn rồi, còn để kiểu nó cứng thì mai hoàn thiện nốt. Bây giờ mình sẽ đi mua ít thiết bị của vệ sinh để mai lắp lốt. Quán đây bán cho đồ bị điện nước và mua cái bệt và những cái vòi để áp nước đấy. Cái khu nhà vệ sinh như nhà tắm. Thiết bị vệ sinh nhà cháu thì nhiều lắm. Chú uống nước đi, xong chú vào chú xem chú dùng cái gì thì làm nước được. Để chú ngó phí. Vâng. Chú vào đây. Đây nó nhiều loại lắm này. Đây này. Xem có nào chú mua cái nó tốt một tí. Vâng. Đây. Chú thì sang bên này chú xem cái này, nhiều mẫu cái này nữa. Cái loại này tốt chứ sao? Vâng, loại này tốt đấy chú ạ. Vâng. Thế phòng vệ sinh của chú rộng không? Nó cũng vừa phải thôi. Vâng. Thế thì chú dùng loại này được đấy. Để chú lấy cái này xem cho chú một cái vỏ sen để tắm. Thế chú phải xem tắm chú sang bên này cháu treo mẫu như vậy. Đây cháu rất nhiều mẫu đây, chú thử có xem chú dùng loại nào. Đó là để cho chú cái loại này. Vâng. Thế thì tí cháu gói lại. Rồi, tí ra gói vào cho chú. Vâng. Nha, không có xem cái khóa nước đây. Vâng. Đấy, thì cháu tư vấn xem là cần thiết những cái gì cháu giúp cho chú sắp cho chú. Vâng. Chúng ta xem khóa nước. Bây giờ cháu chọn cho chú là cái vòi nước này, và một cái hút đấu vào tường này, và 2 cái thoát sàn. Như
cái ống để đấu vào cái thoát nạn này. Vâng. Thế thì chú ra ngoài uống nước mà để cháu xếp đồ cho chú. Rồi. Chú ơi, đồ của chú cháu chuẩn bị đủ hết rồi đấy. À thế à? Vâng. Cháu xin tiền cho chú. Cho chú hỏi này, nhà mình có cái ống khói của cái bếp không? Có đấy chú ạ, chú thử xem cháu loại này không được không? Được. Cái loại này là lối vào hơn 2 mét chú ạ. Dạ. Vâng. Khả năng là để cho chú lấy cái này. Vâng. Để chú làm cái vào cái ống khói của cái bếp. Vâng. Thế là cháu tính tiền luôn cho chú nhỉ? Vâng. Để cháu viết hóa đơn cho chú. Của nhà chú ở chỗ nào để cháu xin địa chỉ? Chú ở thôn Bông Hòa 2. Vâng. Chú ơi, cái đồ nhỏ này thì tí chú cổng cháu về, còn cái đi vệ sinh ống nước nó dài thì tí cháu vừa chuyển cho chú sau. Rồi. Chú cái này. Vâng. Chú ơi, bao nhiêu tiền? Hết 2,2 triệu. Vâng, cho người chuyển cho chú sau. Rồi. Tí to người giúp cho chú chuyển chú nhé. Vâng. Cái này về trước. Vâng. Vâng. Cũng tối rồi, chắc là thái chua cũng khô rồi, mình đi thu vào để đóng hộp.
vệ sinh cho nó tới thì mình lắp hoàn thiện nốt, xong đi thăm cô Lợi một chuyến. Không biết là dạo này cô ấy có khỏe không.